Ba cô gái vui vẻ chia sẻ món nướng thơm ngon. Giây tiếp theo, họ thực sự đã ăn một miếng móng chân. Bạn đồng hành thấy thật kinh tởm, nhưng Jijeon đã mỉm cười gọi cho ông chủ. Móng chân nắm ở trên tay cho ông chủ xem xét tỉ mỉ. Ông chủ lúng túng chuyển chủ đề, nói rằng anh ấy không biết đây là gì. Ji-yeon hoàn toàn không nhận ra, chỉ cần giữ ngón chân đó, chỉ cần so sánh với ngón chân của ông chủ bị cô gái này thao tác làm cho lúng túng, chỉ có thể túng túng xin lỗi. Ông chủ giải thích nói có thể là lúc anh ấy đang cắt móng tay ở góc nhà vô tình bay tới đây, bày tỏ lời xin lỗi. Anh ấy nói rằng bữa ăn cho ba cô gái có thể miễn phí, không ngờ họ lại từ chối, cứ để ông chủ miễn tiền rượu đi. Ông chủ hỏi một cô gái có thể uống được bao nhiêu chai. Tôi sẵn sàng đồng ý, nhưng anh không ngờ quyết định này, ông chủ gần như phá sản nhà hàng của mình. Ông chủ đếm được 2 chỗ trống để đổi lấy một miếng móng chân. Nước mắt trong tim không nơi nào chảy được. Trước mặt ba người phụ nữ này, sau khi uống rượu và ăn uống vẫn họ loay hoay tìm một cửa hàng tiện lợi 24/24 để làm mới gian hàng. Ba người phụ nữ say rượu nói những điều vô nghĩa. Nhân viên ở một bên vẻ mặt không nói nên lời. Ba người phụ nữ say khướt và no nê chạy ra đường. Họ lại cảm thấy đói sau khi tập thể dục, đúng lúc để bắt kịp làn sóng nhà hàng đầu tiên mở cửa. Xương to thơm ngon rất thích hợp để uống. Thế là tình trạng ngày hôm qua lại xuất hiện. Ba người phụ nữ uống rượu từ lúc tan làm đến lúc 4 giờ sáng. Hậu quả của việc uống rượu, ăn uống liên tục là chuyện gì đã xảy ra thế? Việc những người độc thân hẹn hò mù quáng vào dịp Giáng sinh là không đáng tin cậy đến mức nào. Người đàn ông này sinh ra sống một mình suốt 35 năm, anh đặc biệt chọn ngày hôm nay để kết thúc cuộc sống độc thân của cô gái đầu tiên là một blogger origami có hàng triệu người hâm mộ. Chỉ thấy cô ấy lấy ly rượu ra và đưa cho người đàn ông để anh trừng phạt mình bằng 3 ly. Người đàn ông có chút bối rối, điều này khác hẳn với cô bạn gái dịu dàng mà anh tưởng tượng, như đôi mắt như sói của cô gái. Anh ta sợ hãi đến mức lập tức uống rượu. Thấy anh hợp tác, cô gái nhấn thêm một ly rượu nữa, cảnh báo anh ta không được chạm vào kính với bàn. Bằng cách này, cả hai bắt đầu uống và chuyển qua từ cùng một chiếc cốc. Anh cảm thấy sự phát triển này không đúng, nhưng trò chơi rượu hẹn hò mù quáng như diều hâu vẫn tiếp tục ăn mòn trí óc anh. Cuối cùng lạc lối trong 100 cách uống rượu soju của cô gái. Cuộc hẹn hò thất bại. Chẳng mấy chốc cô gái thứ hai đã đến, chỉ nhìn thấy em mặc váy trắng, tóc đen, mỉm cười. Cô ấy đơn giản là nữ thần trong mơ của mọi đàn ông. Sau khi cả hai bên tự giới thiệu, họ phát hiện cô ấy thực sự là một giáo viên yoga hơi nổi tiếng, điểm đầy đủ về ngoại hình và sự nghiệp. Chàng trai tràn đầy tự tin trong buổi hẹn hò mù quáng này, nhưng giây tiếp theo ánh mắt đang ăn của cô gái khiến anh giật mình. Cái miệng anh đào đó thực sự đã nuốt chửng chân gà chỉ trong một miếng. Sau 2 giây chỉ còn lại một khúc xương gà trần trụi. Và nụ cười của cô gái thật thấp. Cô gái cười lớn vào mọi điều nhỏ nhặt bất cứ lúc nào. Người đàn ông nghĩ rằng cô ấy hơi thần kinh, chỉ muốn kiếm cớ rời đi, nhưng cô gái đột nhiên chuyển chủ đề và rủ anh cùng đi ngắm biển. Ý nghĩ có một buổi hẹn hò lãng mạn với người đẹp như vậy, người đàn ông đó đã thấy rất đau lòng, nhưng chưa đầy 3 giây vui mừng, anh đã bị cô gái làm cho sợ hãi. Bên kia thực sự gọi anh ta là cha của đứa trẻ. Hóa ra cô gái đã bắt đầu nghĩ về tên của con mình. Nói xong lại bắt đầu vẻ thần kinh cười ha ha. Người đàn ông sợ hãi đến toát mồ hôi lạnh, anh nhanh chóng tìm một lý do và rời đi. Người đàn ông bị tra tấn bắt đầu buổi hẹn hò mù quáng lần thứ 3. Lần này cô gái trông bình thường. Cô là nhân viên khốn khổ, bị sếp gọi ngay cả sau khi tan sở. Hai người tự giới thiệu, người đàn ông là một lập trình viên độc thân, phụ nữ là người viết kịch bản cho các chương trình tập kỹ nổi tiếng. Hãy nhìn xem, cứ 2 phút cô ấy lại nhận được một cuộc gọi. Người đàn ông chu đáo nhờ cô giải quyết công việc trước, cô gái rất biết ơn, sau đó đã tập trung vào công việc của mình. Nhìn cô gái làm việc nghiêm túc, người đàn ông cảm thấy mình đã tìm được đối tác phù hợp, nhưng rồi cô gái nhờ anh làm một việc để anh ấy quyết định rằng tốt hơn hết là anh ấy nên độc thân mãi mãi. Phần trừng phạt của chương trình tập kỹ, nó luôn là chìa khóa để khiến khán giả cười, nhưng với tư cách là người thử nghiệm trực tiếp, người đàn ông chỉ muốn tự sát vì đã hứa giúp đỡ 5 phút trước. Người đàn ông bị tra tấn suốt 3 giờ sắp chết, cô gái trả lời điện thoại rồi vội vã rời đi. Suốt ngày anh gặp 3 bông hoa lạ, anh không kìm được mà rơi nước mắt. Anh đang kể lại cho dì Bảy cảm xúc của mình về buổi hẹn hò mù quáng. Anh nhìn lên và lại thấy cô gái đầu tiên, anh ta sợ hãi đến mức bỏ chạy bằng tay và nhưng anh ấy không biết, hóa ra 3 cô nàng này đều là chị em nghiện rượu nổi tiếng vùng này. Đêm của họ vừa mới bắt đầu. Tên cô gái này là Jijeon, cô là huấn luyện viên yoga có nhiều fan nam. Mặc dù cô ấy có khuôn mặt thiên thần và hình dáng ác quỷ, nhưng cô đã không có một mối quan hệ nào trong 30 năm, vì ngoài việc đi làm và ngủ, cô dành toàn bộ thời gian để uống rượu với 2 người bạn thân nhất của mình, đồ uống để thăng tiến và tăng lương, uống khi công việc không suôn sẻ. Dù buổi hẹn hò thất bại, họ vẫn phải uống. Cô bạn thân An So-hee gần như phát điên vì ông chủ keo kiệt của mình. Hoạt động của công ty rất tốt và họ cùng nhau ăn. Trưởng phòng thực sự đề nghị họ ăn cơm ngọt jikushi, tốt nhất nên ăn sushi cơm trắng không thêm gia vị. Điều này không chỉ tiết kiệm chi phí bữa ăn mà còn có ý nghĩa. Đến nhà hàng, họ vẫn không dừng lại. Họ thực sự đã tổ chức một cuộc họp thường lệ tại bàn ăn, sử dụng tên đẹp để tăng hiệu quả công việc. Không biết sao đề tài liền chuyển tới An So-hee trên người. Các đồng nghiệp đều coi thường cách sống này của trưởng phòng. Họ lập một nhóm nhỏ để phàn nàn dưới gầm bàn. Bằng cách nào đó chủ đề lại chuyển sang An So-hee, kể về việc cô ấy hòa hợp với trưởng phòng keo kiệt của mình như thế nào. Có lẽ 2 người đã yêu nhau từ lâu rồi, nhưng họ không để ý. An So-hee hiện đang xem buổi phát sóng trực tiếp của nhóm. Chưa ngủ qua. Không có một chân. Cái gì không ngủ, cô bị nhốt sao? Ở phía bên kia, người bạn thân nhất trong khi phát sóng trực tiếp origami gặp phải một con trâu hay cằn nhằn. Cô ấy đã tức giận, trực tiếp đi theo các mạng để tìm tên trâu. Không ngờ đối phương lại là một tiểu quỷ miệng đầy mùi sữa. Con khỉ không được phép nói nhảm trong phòng phát sóng trực tiếp của tôi. Cô đánh tôi sao? Ba người họ làm việc rất lộn xộn. Họ gặp nhau vào đêm khuya và uống một ly thật ngon, nhưng ngày hôm sau họ đã khốn khổ. Jijeon tự hào về vẻ đẹp của mình, có một cái mụn nổi rõ trên mặt.
Bác sĩ cảnh báo cô rằng đây là tác dụng phụ của việc uống rượu, phải tránh uống rượu trong quá trình điều trị. Điều này khiến Ji-jeon, một người thích uống rượu, bị sốc. An So-hee ở bên kia còn nghiêm túc hơn. Đầu óc cô không tỉnh táo ngay cả sau khi say rượu ở nơi làm việc. Mỗi lần lời nói đến môi, An So-hee lại quên mất điều mình muốn nói. Trưởng phòng keo kiệt thực ra đã trịnh trọng nói với cô, đây là chứng mất trí do nghiện rượu. Nếu không, chúng ta hãy kiểm tra nó. Hôm nay là ngày gì? Hôm nay là ngày gì? Cô thậm chí không thể nghĩ ra một câu hỏi đơn giản như vậy. An So-hee sợ hãi đến mức đến bệnh viện hệ khám tổng quát. Bác sĩ bảo đây là di chứng của chứng nghiện rượu lâu năm, nếu bạn vẫn không bỏ rượu, có thể mắc bệnh Alzheimer. Lúc này, Ji-yeon tạm thời an toàn duy nhất đang phát sóng trực tiếp, nhưng rồi một cái hắt hơi, xương sườn của cô ngay lập tức bị co cứng và cô không thể cử động. Cuối cùng sau khi giữ được hình dáng gấp, cô đến gặp một bác sĩ giải. Cô không ngờ rằng chẩn đoán của bác sĩ lại còn nghiêm trọng hơn. Ông khẳng định nếu Ji-yeon không ngừng uống rượu, không chỉ có sẽ rất nhanh đánh mất năng lực sinh sản. Cô thậm chí không biết mình còn sống được bao nhiêu năm cuộc sống. Ba chị em không thể uống rượu sau giờ làm, chỉ có thể nằm trên giường và kết nối điện thoại, cảm nhận sự trôi qua của thời gian và sự vô thường của cuộc sống. Mỗi phút mỗi giây họ không uống được, thế giới này mất đi ý nghĩa của nó. Chính xác. Hẹn gặp lại ở cùng một nơi, chỉ uống một ly thôi. Bạn đã bao giờ nhìn thấy một người phụ nữ uống rượu đến? Ba người phụ nữ này đều phải nhập viện vì uống rượu. Các bác sĩ đã ra lệnh, nếu bạn không bỏ rượu, một người sẽ hủy hoại khuôn mặt, một người sẽ mắc bệnh Alzheimer, có một người khác thậm chí sẽ không thể có con trong tương lai. Nhưng đối với ba chị em nghiện rượu này, luôn có lý do để uống ly cuối cùng. Thật là một âm mưu tuyệt vời. Nhất định phải cùng âu yếm đồng thời tìm bạn trai, không chỉ ứng biến khi đang tìm kiếm đối tác. Tốt nghiệp từ hầu hết các trường nổi tiếng ở Liansu, nó đòi hỏi những điều kiện thích hợp, cũng cần phải có ba quan điểm dung hòa với nhau. Nếu bạn đang tìm kiếm ai đó, hãy đến và nắm tay thật chặt. Thông tin toàn diện đa lõi. Đồ điếc khùng. Muốn tìm được bạn đời hãy nắm tay nhau. Họ đến nhà hàng mà họ thường lui tới, ba người họ chỉ gọi một chai rượu. Họ dự định mỗi người sẽ uống một cốc. Sau đó họ sẽ làm theo lời khuyên của bác sĩ và ngừng uống rượu. Ông chủ nhận thấy ba kẻ say rượu có xu hướng thay đổi lối sống. Anh đặc biệt tăng khẩu phần món ăn của họ. 10 phút sau, cho dù họ nếm thử một chai rượu chậm đến đâu, họ vấn đề nảy sinh ở đây. Rượu đã hết, nhưng vẫn còn rất nhiều món ăn kèm với rượu. Lãng phí thức ăn là bị trời phạt. Thế là ba người quyết định gọi thêm một chai rượu nữa để uống. Sau vài ly rượu, vấn đề lại đến. Thức ăn đã biến mất nhưng rượu đã khui vẫn chưa uống hết. Ba người phụ nữ nhìn ông chủ một cách đáng thương, nhưng ông chủ không còn cách nào khác ngoài việc lần đầu tiên nấu ăn và làm món. Thế là họ lại cảm thấy tội lỗi. Ăn uống vui vẻ. Thế là họ cứ lặp đi lặp lại thói quen này suốt đêm. Ba người phụ nữ ăn uống, ông chủ cứ làm tình trong bếp. Cuối cùng, những chai rượu trên bàn đã chen chúc họ uống nhiều hơn khi họ khỏe mạnh. Cuối cùng rượu và đồ ăn đều có sẵn cùng một lúc. Ông chủ cũng thở phào nhẹ nhõm, đuổi ba tên say rượu đi. Nhưng anh ấy không biết, ba người phụ nữ lại mò mẫm xung quanh và tìm thấy cửa hàng tiện lợi, quyết định cùng nhau cuối cùng uống một ly rượu soju nhẹ để xúc miệng. Cô ấy cũng làm ra vẻ khiêu gợi và hỏi nhân viên bán hàng xem cô ấy chỉ có thể phải đối mặt với sự quấy rầy liên tục của ba người say rượu, không còn lựa chọn nào khác ngoài thỏa hiệp. Cô ấy nói rằng sẽ ổn thôi nếu cô ấy đổ ra. Khi nghe điều này, ba người họ sợ hãi đến mức say khướt. Nhìn thấy người bán hàng ngày càng tiến gần đến bể bơi với chai rượu, ba người lao về phía trước như những thây ma đang tấn công. Bảo vệ. Hả, eo của tôi đã lành rồi. Đây là không phải cô giáo thời cấp 3 bạn muốn nhất. Sau giờ học, cô đụng phải ba học sinh đang lén hút thuốc trong góc. Cô bình tĩnh bước tới và tịch thu nó, nhưng sau khi quay lại 2 bước, cô chỉ tự mình đốt lửa và hút một điếu. Tôi sẽ trả lại cho các em sau khi tốt nghiệp. Từ giờ trở đi, Kang Ji-gu đã trở thành thần tượng trong lòng các bạn trong lớp, miễn là đó là lớp học của cô ấy. Bục giảng ngập tràn những món quà từ các fan nhí. Kang Ji-gu không nhận bất cứ món quà nào khác ngoài rượu. Trẻ vị thành niên không được mua rượu thưa cô, vậy thì đừng mua mấy thứ này. Fan này đẹp gái tuyên ngôn. Cô trực tiếp có được sự hâm mộ của toàn khối cấp 3. Trong giờ học hôm nay, cô phát hiện có một bạn nữ trong lớp bị đánh nặng đến mức mũi bị bầm tím. Ngồi đó nhìn cô với vẻ mặt đau khổ. Cô gái đánh bạn cũng vui vẻ thừa nhận, nhưng mọi chuyện lại phát triển ngoài sự mong đợi của hai cô gái. Kang Ji-gu không có hứng thú đóng vai thẩm phán. Kang Ji-gu vừa ra lệnh băng bó cô gái bị thương trong bệnh. Sau đó lớp học lại tiếp tục như thường lệ. Lời nói nhẹ nhàng này khiến cô gái đánh bạn tò mò. Cô ấy đến văn phòng hỏi Kang Ji-gu sao không dạy mình điều sai trái này. Chắc chắn cô ấy đã làm điều gì đó đáng bị đánh đập. Cô ấy gọi tôi là đồ rẻ rách hôi hám. Tôi tốt lắm, nhưng tôi chỉ là một miếng rẻ hôi. Tôi chỉ thích ngủ với anh của tôi. Các biện pháp bảo vệ có được áp dụng không? Câu hỏi và trả lời bất thường này, các giáo viên khác sợ đến mức chết lặng, nhưng cô gái đã hoàn toàn buông tay Kang Ji-gu. Hóa ra dù là con gái giàu có, nhưng bố cô bận săn lùng phụ nữ sau giờ làm quanh năm. Ông không có thời gian về nhà và dành thời gian cho cô ấy. Ngay cả vào ngày sinh nhật của cô ấy, ông nghe nói con gái đi chơi với mấy tên côn đồ, hay nói dối về việc có một cuộc họp. Thực tế là ông đã nhanh chóng mua hoa để hẹn gặp đối tượng mới. Cô gái cũng mất bình tĩnh vì sự thờ ơ. Nó đã trở thành thứ rẻ rách mà bây giờ ai cũng khinh thường. Nhiều năm như vậy, mối quan tâm duy nhất của cô gái đều đến từ Kang Ji-gu. Cô mời Kang Ji-gu ra ngoài tỏ tình. Trước khi Kang Ji-gu kịp nghĩ ra cách trả lời, mặc dù đó là mối quan hệ đồng giới nhưng nó đã được đăng lên internet với lý do theo ý kiến của hầu hết mọi người. Những cảm giác bị cấm đoán như vậy, thậm chí còn kinh tởm hơn cả danh tiếng đi chơi với con trai của cô. Cha mẹ cô nhốt cô ở nhà và đánh đập cô, còn muốn đưa cô ra nước ngoài. Cộng với những lời thì thầm tưởng chừng như bình thường từ các bạn cùng lớp, cuối cùng cũng đánh bại được cô gái này. Cô ấy đã lên sân thượng của tòa nhà giảng dạy. Cô di chuyển chân chậm rãi vì sợ độ cao. Khuyên cô ấy đừng bốc đồng. Đi xuống, được rồi. Cô có bị tôi lừa rồi không? Quá trình rơi dường như đã kéo dài rất lâu. Tại sao nó lại xảy ra vào lúc tôi tuyệt vọng nhất? Làm sao tôi còn có thể gặp được người này? Kang Ji-gu không nghĩ nhiều như vậy. Đứa trẻ vô tội lại nhảy từ tòa nhà cao như vậy xuống. Cô cần gấp 3 ly rượu soju để xoa dịu cơn sợ hãi. Nhưng không ngờ, đúng lúc cô và các tỉ muội đang uống rượu vui vẻ, nhận được cuộc gọi từ trường học. Chết rồi. Học sinh của tôi thật không thể cứu em ấy. Mình còn có tư cách gì làm cô giáo?
Có phải tất cả các bạn đều gặp phải những quy tắc bất thành văn? Chuyên gia dinh dưỡng Ji Jeon xinh đẹp và có nhân cách tuyệt vời. Ngay cả vị tổng tài 50 tuổi cũng quan tâm đến cô. Anh ấy muốn Ji Jeon làm y tá cung điện độc quyền của riêng mình. Mức lương còn được tăng gấp 3 một cách hào phóng. Nhưng Ji Jeon đã từ chối. Có rất nhiều đàn ông tới đây chỉ để ngắm tôi. Chủ tịch có thể đến căng tin tự mình ăn cơm và đi bộ tập thể dục. Ăn uống lành mạnh và ăn uống lành mạnh hơn. Những người đến vì tôi. Tóm lại, hôm nay tôi quay lại rất nhanh. Ha ha, câu trả lời này thực sự khác biệt. Chủ tịch nghĩ cô ấy quá dễ thương, vì vậy anh sẽ không bao giờ đến khách sạn 5 sao nữa. Ngược lại, mỗi ngày đều giống như những nhân viên bình thường, check in tại căng tin mọi lúc, trở thành một trong những người đàn ông để ý đến Ji Jeon. Nửa tháng đã trôi qua như thế này, tổng tài cảm thấy mình đã chờ đợi rất lâu, đã bắt đầu tán tỉnh bằng nụ cười béo ngậy, trí tuệ, cảm xúc thông minh và vẻ đẹp luôn tỷ lệ nghịch. Cô thậm chí còn không hiểu ông già này có ý gì. Anh tưởng mình sẽ uống một ly rượu và nói chuyện chân tình như thường lệ. Vào ban đêm, tổng tài cầm hoa mở cửa phòng khách sạn. Chỉ thấy Ji Jeon đang mặc áo choàng tắm, hương thơm quyến rũ của mái tóc dài ẩm ướt và làn da sạch sẽ. Vị tổng tài già cảm thấy như mình trẻ ra 20 tuổi ngay lập tức. Anh nở nụ cười mãn nguyện, sẽ tận hưởng đêm tuyệt vời này. Nhưng khoảnh khắc tiếp theo, Ji Jeon vui vẻ giới thiệu chị em của mình với anh. Khuôn mặt già nua của chủ tịch đẹp hơn cả tím, nhưng thần kinh căng thẳng của Ji Jeon hoàn toàn không thể cảm nhận được sự kỳ lạ của bầu. Để thẳng anh ta xuống bể bơi, cô cũng vui vẻ nhảy vào. Các cô còn ném nước vào tổng tài một cách tinh nghịch. Tác dụng phụ của việc chơi ngẫu nhiên với ông chủ sẽ sớm xuất hiện. Sáng sớm ngày mai, công tác hoàn thiện lĩnh vực sở hữu trí tuệ. Nhưng hương thơm của một trái tim lớn, cô thậm chí còn không nhận ra rằng mình đang đi một đôi giày nhỏ. Thay vào đó, cô rất vui khi chơi với những chú chó ở trò chơi một tuần. Nhân viên lễ tân bán thời gian của Ji Jeon chào đón anh nồng nhiệt. Chắc chắn, thị lực của em rất sắc. Rồi pha cho tôi một tách cà phê. Chủ tịch, nếu ông muốn uống cà phê, anh có thể tự mình lao tới đó. Tổng tài nghẹn ngào và không nói nên lời, phải quay lại và nhìn vào màn hình giám sát. Sau khi tìm kiếm một lúc lâu, anh đã chọn được 2 chú chó con sống. Yêu cầu người nông dân nấu nó càng sớm càng tốt và gửi cho cô. Nụ cười của Ji Jeon dần tắt. Đến lúc đó cô mới hiểu ý của chủ tịch. Hóa ra trang trại này, đây không phải là thiên đường dành cho chó được xây dựng bởi một vị tổng tài yêu chó. Đó chính là giỏ rau anh tự tay chuẩn bị. Những chú chó con đã giúp anh phát huy lòng tốt của mình. Cuối cùng, tất cả đều chán ngấy đồ ăn trong tình trạng. Ji Jeon đang cầm một chiếc búa lớn, đi tới lồng chó trước mặt mạnh mẽ đập xuống. Chủ tịch Park Fajin nuôi nhốt và ăn thịt một số lượng lớn chó cưng. Bàn tay dùng búa đập nát hết nhưng bạn vẫn có thể ăn được. Chà, món súp này thật tuyệt vời. Có phải tất cả nhân viên đều khốn khổ như vậy không? Ông chủ mỗi ngày mở hội rót canh gà để mọi người làm việc chăm chỉ và biến công ty thành ngôi nhà của riêng mình. Khi được trả lương, mọi người lập tức dậy sóng, cũng phải đối phó với các quy tắc ở nơi làm việc phổ biến. Đến công ty sớm để chuẩn bị. Cô bị sếp chế giễu vì quá tham vọng và cố cướp chỗ của mình. Nếu cô vô tình đến muộn, Ji Yeon cuối cùng cũng giành được 2 vé xem concert của thần tượng. Kết thúc công việc sớm, cô định đi nghe nó với bạn trai sau khi tan làm, nhưng sếp lại yêu cầu cô giao thêm việc. Cô ấy không biết, nguyên tắc thứ hai ở nơi làm việc là bạn làm việc càng nhanh thì bạn càng tan sở muộn. Các đồng nghiệp đã hoàn thành công việc của họ và lần lượt rời đi. Cô là người duy nhất muốn khóc vì khối lượng công việc mà cô đã đặt trên bàn. Cô chỉ có thể gọi cho anh trai vì thất vọng. Anh, em không thể đi cùng anh tới buổi hòa nhạc được. Xin lỗi. Cuối cùng cô đã thức cả đêm để hoàn thành công việc của mình. Sau khi trở về nhà, cô nhìn ở nhà còn có một cô gái khác. Hóa ra tối qua cô không có thời gian, nhân tiện bạn trai cô đã đưa bạn gái mới của anh ấy đến buổi hòa nhạc. Điều buồn cười hơn nữa là sự xuất hiện của cặp nam nữ cặn bã này ở đây không phải là dấu hiệu của lương tâm, nhưng đó là một cuộc xổ số ở buổi hòa nhạc tối qua. Họ thực sự đã giành được một chiếc xe hơi, nhưng chỉ có thể rút bằng chứng minh nhân dân của người mua vé. Nhìn bộ đôi xa mét trước mặt, Ji Yeon ngậm miệng đầy đơn thuốc. Cô thực sự muốn quay lại 3 năm trước và bóp cổ mình đến chết khi say rượu. Hóa ra cô ấy có một vấn đề kỳ lạ. Chỉ cần người đàn ông đầu tiên cô nhìn thấy khi say rượu là bạn trai, cô ấy sẽ yêu ngay từ cái nhìn đầu tiên, không thể tách rời. Hóa ra cô ấy thực sự bị mù sau khi say rượu. Nhưng bóc tiêu cực do tình yêu tan vỡ mang lại vẫn chưa biến mất. Cô nhận được thông báo vào sáng sớm hôm sau, cuộc phỏng vấn độc quyền của cô với chủ tịch Park đã bị bên kia hủy bỏ. Ji Yeon biết rõ điều đó. Lão già biến thái đó bị cô đụng phải ở cảnh không tuân theo quy tắc bất thành văn, chắc là giận dữ. Nhưng vì công việc, Ji Yeon vẫn đến xin lỗi anh. Chủ tịch Park trông hào phóng với nụ cười trên môi, nhưng anh đã đưa tay mở chai rượu 2 triệu để Ji Yeon trải nghiệm những quy tắc bất thành văn thực sự ở nơi làm việc là gì. Nhưng chuyện xảy ra tiếp theo rất kỳ lạ. Ji Yeon không những không diễn ra như anh mong đợi. Sau cơn say cô đã lấy đi mọi thứ của cô, thay vào đó cô uống hết ly này đến ly khác, đánh rơi cả chiếc xe, chỉ thấy mình như một người khác. Lão già biến thái, ông còn muốn quyến rũ một cô bé ở tuổi ông. Ông có muốn bị cạo tóc rồi bị đánh đòn không? Ông đang nghĩ cái quái gì ở đó vậy? Lão già hôi hám. Xung quanh bạn có một con thỏ và đất nước như vậy không? Cô ấy trông ổn nhưng đầu óc cô ấy không hoạt động tốt. Ông chủ là một khách sạn 5 sao tốt, tạo bầu không khí và lên kế hoạch chơi trò chơi với cô ấy, nhưng cô ấy đã dẫn theo 2 người bạn thân nhất của mình đến và trải nghiệm bể bơi nước nóng của khách sạn hàng sang. Ông chủ lạnh lùng đến mức bị gọi là chó lạc thủy. Ngày hôm sau liền đem cô đi đày đi nuôi chó. Kết quả là cô nàng vô tâm này đang đi chơi với một con chó, hoàn toàn không ý thức được mình bị làm khó dễ. Cô vô vọng trong công việc. Về mặt tình cảm, nó thậm chí còn hỗn loạn hơn. Xung quanh cô luôn có một đàn ong và bướm hoang dã. Nhưng khi nhắc tới chuyện kết hôn thì ai cũng trốn chạy. Anh ấy mới vừa nói theo ta cảm tình chấm dứt ở đây. Bởi vì anh ấy nghĩ đến việc có một cô bạn gái như tôi sau khi kết hôn. Chỉ cần thiếu thế thôi. Kang Ji-gu cũng bất lực trước người bạn thân nhất của mình. Mối tình thứ 108 của cô đã đến như mong đợi. Lại có tiểu tử xem mỹ nữ say rượu tới đến gần. Wonu, người vẫn đang bị cúp máy, đưa tay ra làm cử chỉ với cô. Kang Ji-gu thắng 1 chọi 2. Tuy nhiên, họ đã được chú cảnh sát đến kịp thời đưa về đồn. Khi xưng tội, chắc chắn tên xã hội đen Jun đã làm điều đó trước. Kang Ji-gu nói rằng anh sẽ đưa cô ra tòa. Ji Jeon nghe nói sự việc này chỉ để cho vui chứ không phải để quan hệ tình dục. Cô hy vọng họ có thể hòa giải một cách riêng tư. Lần này có thể chọc tức Kang Ji-gu. Hai người trao nhau những lời cay đắng rồi chia tay không vui. Ji Jeon nhanh chóng về nhà một mình, nhưng cô phát hiện có tiếng bước chân lạ theo sau mình. Cô nhanh chóng bước vài bước và định lái xe vào nhà ngay lập tức. Trong khoảnh khắc trước khi kết thúc,
Người bị theo sau đẩy cô vào trong, cô bị bầu trời thu hút. Sự khác biệt về thể chất giữa nam và nữ khiến cô không thể cưỡng lại. May mắn thay, số liên lạc khẩn cấp đã được gọi. Cô không biết Kang Ji-gu đã lao đến Ji-jeon trong 30 giây như thế nào. Cô ấy nhấc viên đá ném lên khung cửa, đập mạnh kính phòng. Dì ơi, giúp gọi cảnh sát đi. Bạn thân thực sự là như thế này phải không? Cho dù trước một khắc còn hận không được với người tuyệt giao, khi bạn đang cần, cô sẽ đến chỗ bạn sớm nhất có thể. Câu chuyện của ba chị em gái đến đây kết thúc.